Chiếc túi hến của nhà Boss Ten có gì không mà sao mấy bà mê quá trời vậy ta? Đó là suy nghĩ của tôi trước khi sở hữu em này. Sau khi mà sở hữu được em rồi thì tôi đã hiểu lý do vì sao. Thứ nhất là túi nhỏ gọn nhưng mà bên trong á rộng quá trời, mấy bà tha hồ đựng đồ. Thứ hai là cái phơm túi hến nhìn sang trọng lắm nha. Phơm nhỏ gọn, không quá nhỏ mà cũng không quá to, nhìn rất là vừa phải. Nhìn cái giá của em nó là siêu yêu luôn nha. Tết này mấy bà phải tậu cho mình ngay một em đi nè để đi chơi Tết. Mà phiên bản túi hến lần này của nhà Boss Ten cho ra rất là nhiều màu cho nên là mấy bà phải tranh thủ nha. Tại vì hết màu là phải đợi lâu lắm mới có đó.